được về quê lên thu hoạch là to đấy. hàng ngày Đấy. rau, cả rau cả bưởi. Bé tí ngày xưa su hào tầm này là vặt ra để ăn sống, vặt trộm để ăn sống rồi. Đây này. Của bé tí kìa, ăn nhai nhai luôn. Thế chị phải quay sát đấy. Rau sạch.